thầy trò Paolo Bento đã không thể phá lưới Saudi Arabia trong trận giao hữu cuối cùng tại sân Baniyah ở Abu Dhabi của chủ nhà ASEAN Cup UE. Lần đầu tiên, Hàn Quốc chơi với hệ thống 3 trung vệ dưới thời huấn luyện viên Paolo Bento dẫn dắt đội vào tháng 8 năm ngoái. Đội tuyển Hàn Quốc thường chơi với một hàng phòng ngự 4 người trong đội hình 4-2-3-1 ở 6 trận đấu gần đây nhất của họ. Nhưng khi đá với Saudi Arabia, ông Bento đã quyết định sử dụng sơ đồ 3-4-2-1 như một kế hoạch dự phòng cho ASEAN Cup. Đây là quyết định để thêm sự đa dạng trong chiến thuật của chúng tôi khi duy trì phong cách chơi của cầu thủ, huấn luyện viên Bento nói sau trận đấu. Việc xây dựng thêm đội hình chiến thuật này không chỉ cho giải đấu sắp tới, vì tôi nghĩ rằng điều này tốt cho cách vận hành lối chơi khác nhau trong tương lai. Huấn luyện viên Bento đã sắp xếp hàng thủ 3 trung vệ với đội trưởng Kim Jang, On, Kim Min, Jae và Kwon Kyung-gun. Bên cạnh Lee Yeong chơi hậu vệ cánh phải, bất ngờ lớn nhất là việc ông Bento sử dụng Hwang Hee-chan. Tiền đạo của Hamburger SV ra sân như một hậu vệ cánh trái, mặc dù anh không hoạt động như một hậu vệ điển hình. Hwang Hee-chan di chuyển giống như một cầu thủ chạy dọc hành lang trái và thường xuyên tấn công khi Hàn Quốc đang có bóng. Ở phút thứ 13, anh suýt ghi bàn cho đội nhà sau một cú sút bằng chân phải trong vòng cấm. Khi cầu thủ 22 tuổi này dâng lên tấn công, Kwon sẽ chơi bao phủ không gian phía sau Hwang. Ông Bento cũng điều chỉnh vị trí của tiền vệ Hwang In-beon, người thường chơi ở trung tâm đá lệch cánh phải, hỗ trợ cho tiền đạo Hwang Ui-yo và hợp tác với tiền vệ tấn công Lee Chung-yeong. Không có ác chủ bài Son Heung-min có nhiệm vụ ghi bàn, đội hình mới của Hàn Quốc đã phải vật lộn để kiểm soát trận đấu trong hiệp 1. Trong khi đội bóng của Bento gặp nhiều khó khăn thì Saudi Arabia chơi bóng hiệu quả ở hai biên, với 4 quả đá phạt góc trong hiệp 1, còn Hàn Quốc không có. Sang hiệp 2, Hàn Quốc thay hai tiền vệ tấn công Lee Jae-sung và Ko Oh-yeah, Kwon ra sân và tung Hwang In-beon và Lee Chung-yeong vào sân. Giữa hiệp, ông Bento tiếp tục bổ sung tính linh hoạt cao hơn bằng cách cho tiền đạo Ji Yong-gun thay thế Hwang Ui-yo. Với những thay đổi này, Hàn Quốc sở hữu nhiều bóng hơn và đẩy đối phương vào thế chơi phòng ngự phản công. Tuy nhiên, hàng tấn công của Hàn Quốc vắng mặt Son Heung-min đã rất khó khăn để tìm kiếm bàn thắng với những cú dứt điểm thiếu chính xác. Họ phải tiếp tục làm quen với việc không có Son, đang khoác áo Tottenham chơi giải Anh, trong hai trận đầu ở ASEAN Cup gặp tuyển Philippines và Kyrgyzstan, trước khi anh tái hợp trận cuối vòng bảng gặp Trung Quốc. Thế nhưng huấn luyện viên Bento vẫn cho biết các cầu thủ của ông thấu hiểu chiến thuật mới và thực hiện tốt. Đúng là chúng tôi đã gặp khó khăn trong quá trình điều chỉnh chiến thuật mới, nhưng ở nửa cuối hiệp 2, chúng tôi đã khá hơn. Ông thầy người Bồ Đào Nha nhấn mạnh rằng bất kỳ đội hình nào Hàn Quốc sử dụng vẫn phải giữ phong cách chơi của họ. Ngay cả khi chúng tôi chơi mà không có Son Heung-min, phong cách và nguyên tắc chơi của các cầu thủ sẽ không thay đổi. Tôi nghĩ, tuyển Hàn Quốc đã tìm ra những điều tích cực từ trận giao hữu với Saudi Arabia và sẵn sàng cho ASEAN Cup 2019. Bóng đá Hàn Quốc đang mãi miết tìm lại ánh hào quang xưa kể từ chức vô địch ASEAN Cup vào năm 1960.